Xin kính chào quý vị, chào mừng các bạn đến với kênh Đặng Thành Huân. Hôm nay cho tôi gửi lời trân trọng cảm ơn tới quý cô bác, anh chị và các bạn đang theo dõi kênh của Đặng Thành Huân. Bởi khán giả của tôi là những người có lứa tuổi khác nhau, có những người tôi phải gọi bằng bác, bằng cô, bằng chú, anh chị và các bạn. Vì vậy cho phép tôi xưng hô là tôi để dễ bề chia sẻ những cái gì mà tôi cảm thấy là hữu ích. Tuy nó nho nhỏ nhưng có thể mong rằng đóng góp được cho ai đó giải quyết được những vướng mắc trong cuộc sống. Nếu ai đang xem video của tôi thấy hay thì nhớ là cho tôi xin một like, đăng ký kênh và chia sẻ cho nhiều người khác cũng biết. Chủ đề ngày hôm nay tôi sẽ chia sẻ với các bạn là một cái vấn đề mà khán giả gọi điện và nhắn tin hỏi tôi rằng là có cách nào đó mà để phát hiện được chính xác cái mùi hôi từ bồn cầu hay không. Bởi vì không biết mùi hôi từ đâu trong nhà vệ sinh, thì làm thế nào để phát hiện được có phải mùi hôi từ bồn cầu hay không, thì hôm nay tôi sẽ hướng dẫn các bạn làm một cái dụng cụ này để kiểm tra chính xác có phải mùi hôi từ bồn cầu hay không, để từ đó ta có cách xử lý giải quyết một cách triệt để mùi hôi trong nhà vệ sinh. Và bây giờ xin mời các bạn cùng quan sát video. Ta sử dụng một dây thông cống loại ngắn, loại khoảng 3 mét thôi, và một ống thủy, ống dùng trong thợ xây để để làm ta đánh thăng bằng ấy. Cái ống này thì có đường kính từ 0,8 đến 1 cm, thì tôi chọn cái loại ống nhỏ cũng được. Sau đó ta dùng kéo để cắt vát một đầu đi, mục đích để cho nó dễ luồn vào trong cái bệ bệt. Dùng băng dính điện để quấn chặt cái đầu dây của ống thủy vào đầu của sợi dây thông cống. Tiếp theo cứ khoảng cách 20 cm thì ta lại quấn một lần băng dính để định vị cái ống thủy vào sợi dây thông cống. Ta cứ quấn như thế cho khoảng cách dài khoảng 1 mét là ta dừng lại, bởi vì khi luồn vào trong cái bồn cầu nó chỉ vào 60 cm thôi. Ta đánh dấu cái vị trí từ cái đầu ống thủy luồn vào cho đến vị trí kết thúc là 60 cm thôi. Chỉ cần vào đến thế là được. Điều trước tiên ta phải dùng một cái túi ni lông hoặc một cái rẻ để ta nút chặt kín khít cái lỗ thoát sàn này lại, để đảm bảo chắc chắn rằng là mùi hôi không có từ ở đó. Sau đó ta sử dụng một cái lưới rửa bát và một chiếc găng tay với dung dịch tẩy rửa nhà vệ sinh để ta thọc sâu vào cái lỗ bồn cầu này. Mục đích là ta phải rửa sạch từ tận trong cái lỗ bồn cầu để cho cái nước trong lỗ bồn cầu này nó không có mùi. Sử dụng khăn khô để lau chân bồn cầu và nền nhà vệ sinh. Dùng cuộn băng dính điện để dán chân bồn cầu, phần tiếp xúc giữa chân bồn cầu với nền nhà vệ sinh. Mục đích là để cho nó kín khít. Dùng tay miết thật kỹ để cho nó kín khít giữa chân bồn cầu với nền nhà vệ sinh. Cách này để ta xác định xem là mùi hôi có bốc từ đây hay không. Bởi vì rất có thể lâu ngày rồi cái phần xi măng trắng ở đây nó nứt tách ra và nó bốc mùi hôi từ đây. Còn một nguyên nhân nữa là có thể là cái đường ống thoát hơi của bể phốt nó bị tắc, có thể do con chuột rơi vào hoặc là một cái vật gì đó làm tắc, vì thế là khí ở trong đó không thoát được ra, và khi ta xả nước trên bồn cầu thì khí không trào được ra, bắt buộc phải trào ngược trở lại và bốc mùi lên nhà vệ sinh. Thế đây là hai nguyên nhân cơ bản và cách khắc phục nó rất là đơn giản. Thì nguyên nhân từ đâu ta khắc phục từ đó thôi. Nếu trong trường hợp này thì ta lại có thể là bắn keo chân bồn cầu hoặc ta nhấc bồn cầu lên ta đặt lại. Thì cách đặt rất là đơn giản, thì các bạn có thể tham khảo cái video mà tôi đã hướng dẫn. Sau khi đã áp dụng cách này rồi mà trong nhà vệ sinh vẫn còn bốc mùi hôi do mỗi lần xả nước trong bồn cầu ấy, thì rất có thể là bể phốt đang bị e khí, tức là đầy khí đấy, có thể là tắc khí. Thì ta sử dụng cách này để xác định xem chính xác hay không. Ta dùng cái sợi dây thông cống mà có gắn cái ống thủy đó và luồn vào trong cái bệ bệt này khoảng 60 cm, miễn làm sao cho đi qua cái phần ngập nước là được. Mục đích này để ta xác định là xem là nó có bị e khí ở bể phốt hay không. Đầu dây còn lại của cái ống thủy này ta cho ra ngoài cửa sổ hoặc cho ra ngoài của cái phòng nhà vệ sinh này, sau đó đóng cửa lại. Tiếp theo là xả nước thật nhiều lần để kiểm tra rằng là nếu mỗi lần xả nước như thế mà không có mùi hôi thì chứng tỏ một điều rằng là cái khí e trong cái bể phốt nó được thoát ra ngoài rồi. Và nguyên nhân ở đây là rất có thể là cái bể phốt lâu ngày rồi nó bị phân nó dành lên, nó gây làm tắc cái ống thông hơi, tức là cái ống thở đấy. Nguyên nhân thứ hai là có thể tắc cái ống thông hơi là do có thể con chuột hoặc là một cái vật gì đó nó rơi vào cái ống thông hơi và gây ra tắc. Vì thế là khí không thoát được ra ngoài, mỗi lần xả nước thì nó lại phải bắt buộc nó phải thoát ngược trở lên và nó bốc mùi hôi vào trong nhà vệ sinh.
Khi tìm được nguyên nhân rồi thì bây giờ ta đưa ra cách xử lý thôi. Có thể ta phải hút bể phốt. Nếu hút bể phốt rồi mà vẫn có mùi hôi thì chứng tỏ một điều là có thể tắc ống thông hơi. Thì ta trèo lên mái nhà phần hộp kỹ thuật ấy, ta xem cái phần trên cùng cái ống thông hơi nó có bị tắc không thì ta xử lý nó đi. Trong trường hợp mà lên trên đấy nó không tắc mà nó vẫn hôi ấy, thì rất có thể các bạn phải đổi hộp kỹ thuật. Sau khi đã xác định được nguyên nhân chính mùi hôi trong bồn cầu chính là do là cái e khí trong bể phốt, hay còn gọi là tắc lỗ thông hơi đấy, tắc cái ống thông hơi này, mà ta đã tìm cách giải quyết cái ống thông hơi này rồi nhưng mà không thể giải quyết được vì nguyên nhân nào đó, mà ta có thể không tìm được cái ống thông hơi này hoặc không thể làm được, thì ta sẽ phải một cách khác, tức là phải cấy một cái ống thông hơi mới. Thì ta có thể xử lý như sau. Bắt buộc ở trường hợp này thì ta phải đục nền nhà vệ sinh thôi. Đây giả sử đây chỗ là cái phần này đặt bệ bệt này, thì ta nhấc cái bệ bệt lên. Đấy, bạn nhấc lên. Và trong trường hợp ở dưới cái bệ bệt này chính là nắp của bể phốt chẳng hạn, thì ta có thể đục ở bên cạnh này. Ta đục một rãnh từ đây, đục một rãnh vào đây, vào trong hộp kỹ thuật. Đây, ta đục một rãnh vào trong hộp kỹ thuật. Đó. Nếu trường hợp mà cái bệ bệt này không nằm trên cái nắp bể phốt nhé, mà ở đây chỉ là ống không thôi nhé, thì bắt buộc ta phải cấy cái ống này vào trong phần cái này, phần này. Đấy. Và ta phải đục làm sao cho thật khéo léo để cho ăn sát đây, và để làm sao cho cái ống thông hơi này, ống thông hơi này ta sử dụng cái ống phi 21 hoặc có thể nhỏ hơn nữa cũng được, nhưng mà phi 21 hoặc ta dùng một cái ống nào đó để nhỏ để luồn vào đây. Mục đích là ta vẫn được đặt bệ bệt đặt vào đây, thoát được cả phân xuống đây, và cái ống này đi nhờ vào cái đường này. Bất kể bằng trường hợp nào đó ta vẫn phải nhét cái ống này xuống cái phần nắp bể phốt này. Đấy. Và chỉ thò xuống dưới, ví dụ cái phần nắp bể đây, trong trường hợp này cái phần nắp bể đây, đây là cái phần nắp bể, thì cái ống thông hơi này chỉ thò xuống dưới qua nắp bể một chút thôi, hoặc là bằng nắp bể cũng được, bằng cái đáy của nắp bể cũng được, không sao. Một là qua một chút hoặc là bằng cái nắp bể, bởi vì càng qua nhiều xuống thì nó càng nguy cơ nó cắm xuống dưới cái bể phân này, thì làm sẽ ngập cái lỗ này lại tiếp tục tắc. Vì thế ta chỉ cần là xuyên qua đây là được. Đấy. Sau đó là gì? Đục toàn bộ cái nền nhà vệ sinh nối vào hộp kỹ thuật. Ta đi bằng đường phi 21. Đấy, thì vào đây. Vào trong hộp kỹ thuật thì ngóc lên trên một đoạn thôi, ngóc lên trên thì 10-20 phân thì tùy các bạn. Sau đó gắn một cái cút quay ngang để tránh trường hợp cái gì nó rơi xuống dưới này, thì nó không rơi vào cái ống này và không bị tắc. Thế là giải quyết được vấn đề là thông hơi từ cái bể phốt vào trong hộp kỹ thuật. Sau đó ốp lát lại thôi. Thì chỉ có cách thế thôi. Đây, ta đục cái này vào trong hộp kỹ thuật, sau đó đấu nối cái ống vào đây thẳng đứng lên. Đây là ống này, nó sẽ thẳng đứng xuống như này, nó sẽ thẳng đứng lên như này, và lên chỉ khoảng độ là 10-20 phân hay là mấy chục phân thì tùy, miễn làm sao ta luồn được cái ống vào trong hộp kỹ thuật này. Xong ta cho một cái cút quay vào đấy, cho một cái cút quay nó vào như này, cút nó quay vào như này. Đây là cái cút chẳng hạn. Đây thì quay cút này vào để cho mục đích là nước nó hay cái gì đó rơi nó không xuống vào cái ống thông hơi này. Thì đây là một cách giải quyết mà tôi cho rằng là đến giờ phút này tôi chỉ nghĩ ra như thế này thôi, để giúp các bạn một cách xử lý đơn giản nhất. Vẫn phải đục thôi, chẳng có cách nào cả. Thì bạn nào mà có cái cách nào mà hay hơn nữa thì cũng chia sẻ vào đây để giúp cho mọi người có cách giải quyết tốt nhất. Thì chúng ta cùng đóng góp cho cái cuộc sống này ý nghĩa và tốt đẹp hơn. Cảm ơn các bạn.